Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 41, đang trong lúc Diệp Phàm cùng Cơ Tử Nguyệt vui đùa cùng nhau thì bất chợt một vụ nổ bạo phát liền hút hai người đi. Lúc này, Diệp Phàm và nữ nhân kia vô cùng hoảng hốt, hai người cứ thế bị dòng nước cuốn đi về phía xa kia, đi được một đoạn dài, hai người mới dừng lại. Sau đó, khi dòng nước tĩnh lặng dần, thân hình Diệp Phàm cùng Cơ Tử Nguyệt mới chậm rãi đáp xuống phía dưới. Nhìn về phía trước, hai người bất chợt nhìn thấy một tòa kiến trúc khổng lồ, vô cùng đồ sộ và cổ kính. Thấy vậy, Cơ Tử Nguyệt thanh âm vang lên nói: "Trời ạ, chẳng lẽ đây là thái cổ di tích sao?" Nghe vậy, Diệp Phàm khẽ nhíu mày, ánh mắt anh ấy cùng nữ nhân kia liên tục đảo qua xung quanh, dường như hai người đã bị tòa cung điện cổ kia thu hút tâm trí. Nghe trong giọng nói của Cơ Tử Nguyệt, dường như nàng rất vui. Thế nhưng, đang quan sát, Diệp Phàm vô tình phát hiện lơ lửng ở giữa không trung đang bị dòng nước đưa đẩy kia là mấy chục bộ thi thể. Giờ khắc này, Cơ Tử Nguyệt đã từ vui mừng tinh nghịch chuyển sang sợ hãi, nhìn đám hài cốt kia, nàng sắc mặt tái nhợt. Tuy nhiên, trong lúc hai người nhìn ngắm, từ trên trời cao, rất nhanh đã có một bộ hài cốt rơi xuống. Thấy vậy, Diệp Phàm liền đi tới kiểm tra thử. Sau đó, hai người liền đi tới gần tòa cung điện cổ kia, nhìn nó, thanh âm Cơ Tử Nguyệt vang lên nói: "Đi mau, chúng ta rời khỏi nơi này, nếu không sẽ bỏ mạng." Đây là một nơi như thế nào? Không nên hỏi nữa, rời khỏi nơi này rồi nói sau. Nghe vậy, Diệp Phàm liền đi về phía Cơ Tử Nguyệt, định kéo nàng đi. Thế nhưng, ở trên không trung, đám hài cốt kia bất ngờ di động. Ngay sau đó, nó liền lao xuống phía dưới và công kích hai người. Thế vậy, Diệp Phàm cùng Cơ Tử Nguyệt mau chóng hướng về phía trước, cùng nhau tấn công đám xương khô kia. Giữa không trung, quyền cước của hai người liên tục đánh ra, xua đuổi đám hài cốt ra xa. Trong làn nước xanh thẳm, từng luồng ánh sáng không ngừng bạo phát. Lúc này, cả hai vô cùng sợ hãi, nhìn Cơ Tử Nguyệt chật vật chống lại đám xương khô kia, Diệp Phàm cũng phải giúp đỡ nàng một chút. Cuối cùng, sau một hồi tháo chạy, cả hai cuối cùng cũng thoát được khỏi đội quân xương khô đầy hùng mạnh kia và tiến sâu vào bên trong. Sau đó, hai người dừng chân ở phía dưới một tấm bia đá, trên tấm bia có khắc ghi rất nhiều chữ cổ. Nhìn nó, Cơ Tử Nguyệt kinh ngạc. Dường như nàng biết điều gì đó, bởi vậy nàng rất nhanh đã nói cho Diệp Phàm biết nơi đây chính là phần mộ của tuyệt đỉnh cường giả. Nghe thế, Diệp Phàm cảm thấy vô cùng tò mò, còn Cơ Tử Nguyệt, thanh âm nàng lại tiếp tục vang lên nói: "Theo truyền thuyết, tòa cung điện này do tiên nhân tạo ra, không biết bao nhiêu năm tháng rồi, nó mới xuất hiện 4-5 lần, thế nhưng lại là mồ chôn của rất nhiều nhân vật tuyệt đỉnh. À, còn có một chuyện nữa, ở thời xa xưa, khi tiên điện này xuất hiện, tất cả các nhân vật cái thế liên thủ, bọn họ đã móc ra được một bộ thi hài ở bên trong. Có người nói đó là thi thể của tiên nhân, sau đó thi thể này liền chia cho các thế lực thái cổ. Tuy nhiên, khi hỏi đến, các thế lực đều chối là không có." Nghe vậy, Diệp Phàm giật mình, hỏi thêm Cơ Tử Nguyệt vài câu, hai người liền tiến về phía một cái xác. Sau đó, Diệp Phàm liền ngồi xuống lật nó lên xem thử. Nhìn bên cạnh bộ hài cốt kia, Diệp Phàm thấy những chữ viết bằng máu, cẩn thận dịch ra, Diệp Phàm nhìn thấy 8 chữ: "Xin hỏi trời cao, có tiên hay không?" Tới đây, Diệp Phàm khẽ trầm tư, tiến thêm một đoạn nữa, anh ấy lại tiếp tục nhìn thấy một cỗ thi thể khác, bên cạnh hắn viết 5 chữ: "Thành tiên, khó, khó, khó." Chỉ 5 chữ này thôi cũng đã thể hiện sự chua xót trong đời. Người này trước khi qua đời dường như rất tuyệt vọng. Thế nhưng, Cơ Tử Nguyệt còn phát hiện bên cạnh hắn còn có 5 chữ nữa, đó là Thiên Tuyển Dương Dịch Chân. Khi lời nói vừa thốt lên, Cơ Tử Nguyệt sợ hãi nói: "Thiên Tuyển Thánh Địa Dương Dịch Chân, đây chính là một tuyệt đại nhân vật được ghi chép trong Đông Hoang cổ sử, 10 vạn 5.000 năm trước từng tung hoành ngang dọc Đông Hoang, ít có đối thủ, không nghĩ tới hắn lại bỏ mạng ở chỗ này." Nghĩ tới đây, hai người ánh mắt trở nên tò mò. Cứ thế, hai người lại tiếp tục tiến đến bộ hài cốt thứ 3. Nhìn thấy bộ hài cốt này, Cơ Tử Nguyệt kêu lớn. Nàng nhận ra đây chính là người của Cơ gia mình. Ngay lập tức, nàng liền nói cho Diệp Phàm biết lai lịch của bộ xương kia. Nhìn cảnh tượng này, hai người Diệp Phàm rõ ràng đây đều là nhân vật tuyệt đỉnh. Sau một hồi di chuyển, Cơ Tử Nguyệt thấy một hài cốt nắm lấy tay nhau. Bởi vậy, nàng liền đi tới khẽ chạm vào nó. Bất chợt, từ bên trong, một làn xương trắng liềm bay ra, hóa thành hai bóng hình. Sau đó, nó liền bay về phía xa xa kia. Thế nhưng, dường như nó đang đuổi bắt lẫn nhau. Thấy thế, hai người sợ hãi vô cùng. Bất chợt, nơi đây xuất hiện một đoàn sương mờ kỳ ảo. Sau đó, khi nó chạm vào tòa cung điện cổ, nó liền làm nơi đây sáng bừng lên. Sau đó, một trận rung động nhất thời xảy ra, nhìn nó cả hai người đều sợ hãi. Thế nhưng bất chợt, từ trong người Diệp Phàm, khối lục đồng lại đột nhiên bay ra. Đến đây thì hết tập 42 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.